WhatIC series Hot Takes của VinUni Research Club. Chào mừng các bạn đã đến với podcast What I See của câu lạc bộ VinUni Research Club. Và hôm nay thì mình xin tự giới thiệu, mình là Trang Đặng, sinh viên năm 2 của ngành bác sĩ y khoa Viện Khoa học Sức khỏe Đại học VinUni. Và trong tập này thì chúng ta sẽ nói về một nội dung mà có thể là vào cái thời điểm này đang được rất nhiều các bạn chuyển tiếp từ cấp 3 lên đại học quan tâm, đấy là làm thế nào để chọn đại học mà không chọn dạng. Thì đến với cả tập về nội dung ngày hôm nay của chúng ta thì sẽ có hai khách mời ở đây và cũng khá là high profile tại VinUni, thì rất mong hai khách mời có thể giới thiệu về bản thân mình ạ. Xin chào mọi người, thì mình là Trần Hương Lan, mình đến từ Viện Khoa học Máy tính của trường Đại học VinUni. Chào mọi người, mình là Trần Tuấn Minh, mọi người cũng hay gọi mình là Brian. Thì mình đến là sinh viên năm nhất thôi của Viện CBM Business Administration. Vậy thì chúng ta ở đây là đang có đầy đủ cả ba viện của Đại học VinUni, là viện Business Administration là viện kinh doanh, đây là bên viện khoa học máy tính, khoa học kỹ thuật, và đây là viện khoa học sức khỏe. Thì rất mong là tập hôm nay chúng ta sẽ có một cái nhìn khách quan nhất về tất cả các viện, về tất cả các nhóm ngành. Thì một câu hỏi nhỏ để bắt đầu khởi động cho hai khách mời của chúng ta một chút, đấy là đối với các bạn thì nhà bạn có ai đang theo cái ngành mà các bạn học không? Hay các bạn là người khởi đầu cho cái ngành học đó? Mời ra. Nhà em nhà to lẫn nhà bé, tức là từ ông bà, bố mẹ, dì bác, thì em là người duy nhất học khoa học máy tính. Vậy thì còn Brian. Còn nhà mình thì thực ra là ngẫm thì mẹ mình thì học luật, ba mình thì học xây dựng, cả nhà thì cũng học những ngành đâu đâu chứ không thấy học bao giờ học quản trị kinh doanh cả, thì có mỗi mình thôi. Vậy thì những cái điều gì mà, hoặc là những cái câu chuyện gì mà dẫn các bạn đến với việc là lựa chọn cái ngành mà mình đang học? Ví dụ như bạn là không có thấy đâu mà tự nhiên mình lại chọn ra một cái ngành lẻ loi đấy. Thực ra thì mình nghĩ là lẻ loi trong nhà mình thôi, nhưng mà với đa số thì mình nghĩ là cũng sẽ chọn Business Administration, đặc biệt là những bạn không biết ngành gì là hay chọn ngành đấy. Thì thật ra thì câu chuyện thì nó rất là dài, nhưng mà để sum up lại trong cái buổi introduction này thì cũng nôm na là nó cũng bổ trợ rất nhiều cho những kế hoạch tương lai của mình. Về kế hoạch tương lai của mình là gì thì chắc là tí nữa mình sẽ cùng nhau chia sẻ thêm. Vậy thì mời ra. Mặc dù nhà mình không có ai theo khoa học máy tính, mà mình có được một cơ hội là bố mình rất thích công nghệ mới, là mình vẫn nhớ là lần đầu tiên mình tiếp xúc với công nghệ là một cái máy tính mà nó dạng màn hình lồi và nó rất là to. Và cái lần đầu mình tiếp xúc là mình chơi bắn gà, và cái khoảnh khắc mình phá đảo bắn gà đấy đã nâng cao tình yêu của mình với cái công nghệ này. Cái màn hình lồi có phải cái máy tính trong nó hộp kiểu dày đúng không? Ai cũng có một cái chắc là biết đến cái máy tính đấy. Thì vậy thì nếu như mà hiện tại là mình đang ở năm nhất, năm 2 của đại học, thì mọi người có nghĩ xa hơn về câu chuyện về bức tranh tươi sáng hơn, rằng trong vòng vài năm nữa mình sẽ làm gì không? Mấy trước không anh? Em năm 2 đúng không anh? Với năm nhất đúng không? Nãy thì em có suy nghĩ một chút về cái năm 10 năm trước. Thật ra cái suy nghĩ của em về năm 10 năm trước so với cái đợt em chưa thi vào trường, lẫn cái đợt em năm 2 đại học thì nó khác nhau rất là nhiều. Thực ra có rất là nhiều viễn cảnh trong đầu em. Một là em sẽ buổi sáng đi làm một công việc nhiều thách thức, nhiều thay đổi, cãi nhau với sếp, cãi nhau với đồng nghiệp, hay là em có thể vừa thất bại sau khi khởi nghiệp. Nhưng mà về bức tranh tương lai của em thì luôn có một cái điều cố định là em muốn là sau khi đi làm xong thì em sẽ về nhà ôm chó ôm mèo của em. Thì đấy là tưởng tượng bây giờ hiện tại của em đối với năm rồi. Chết lại là cả một hành trình này. Rồi thì thật ra là chắc là để hiểu thêm về tại sao năm 10 năm nữa mình làm như vậy, chắc là brief qua ngắn gọn. Hồi xưa là mình cái con đường của mình đến VinUni như nào. Thế ra là trước là mình có du học bên Mỹ từ hồi lớp 10, và sau đó thì ở đến năm nhất đại học mình học một trường đại học khai khoa, và mình intended major của mình thật ra là computer science luôn, khoa học máy tính luôn. Sau đó thì ra trước mình rất là thích khoa học máy tính. Sau đó thì trong cái quá trình mà khám phá bản thân ra thì mình nhận ra là tương lai mình muốn trở thành người này. Mà trước thì
cái bức tranh của mình vẽ rất là typical cho những cái người mà đi du học Mỹ mà muốn achieve muốn đạt một cái profile rất là ổn. Cái đấy ví dụ như là học xong là phải vào một công ty tư vấn nào đấy, hoặc là làm một công ty công nghệ nào đấy, hoặc là thật ra lúc đó mình cũng cân nhắc là mình sẽ đi theo kinh tế, mình sẽ đi vào một công ty gọi như là làm đầu tư tài chính trên Wall Street chẳng hạn. Đấy là những cái giấc mơ. Sau đó 1-2 năm thì mình có thể về Singapore và mình về Việt Nam làm sẽ rất là dễ hơn. Nhưng mà trong quá trình mà học đại học với nó 1 năm, cũng như là sau đó về Việt Nam gap year, thì mình mới nhận ra là năm 10 năm nữa mình sẽ trở thành ai, thì cái mình muốn trở thành nó chính là mình tạo ra một cái project nào đó mà có thể impact cho cái xã hội hiện tại. Đó là năm mình. Tức là mỗi người đều có một cái đã nghĩ đến một cái bức tranh mà mình muốn trở thành người như thế nào, và như vậy là còn có một cái câu chuyện khá là dài để đạt được cái bức tranh đấy. Thế thì thực ra cũng rất là khó nói, tại vì người ta có nghĩa là cái chuyển động của mọi thứ xung quanh nó quá là nhanh là mình không thể chắc chắn được là điều gì sẽ xảy ra. Vậy thì các bạn có cái quá trình đó, nếu như mà bản thân các bạn tự thấy để mà đi tìm, có nghĩa là hành trình để tìm ra là mình thích gì và mình tưởng tượng ra tô vẽ được lên cái bức tranh trong vài năm tới như thế, thì nó có khó không? Hay là mọi người cảm thấy là nó rất là enjoyable, tức là kiểu mình cứ khám phá dần thôi, mình mỗi ngày thêm vào cái bức tranh đấy một tí, thì ra đến bản thân em. Em thật ra em không áp lực quá nhiều so với cái việc mà mình phải tìm ra được mình thích gì, thực sự đam mê về cái gì. Hiện tại em nghĩ là một cái thứ mình cần để mình kiểu tìm được niềm vui mỗi ngày là mình học hỏi, gọi là em rất là thích cái việc mà mình biết thêm một thứ mới mỗi ngày, mình học trên lớp hoặc là mình tự tìm hiểu trên báo đài mạng, hoặc là thì trong cái việc đấy thì em rất là mong là mình sẽ so sánh với bản thân với chính mình ngày hôm qua. Thì em rất là thích cái bài học được từ đâu đó, là mình sẽ so sánh bản thân mình với bản thân mình trong quá khứ, để mình xem là mình đã học được những gì rồi. Thì cái hướng đi tới của em mặc dù nó hiện tại rất là mơ hồ, là em chưa tìm hiểu được em thực sự đam mê về cái gì nhiều, nhưng mà em tin là mình sẽ đâu đó làm cũng ok một chút, vì mình có cái đam mê học hỏi. Tức là lúc nào cũng sẵn sàng học hỏi, chắc chắn là mình sẽ tìm còn vay thì có cả cái quá trình mà dài để cho đến bây giờ để mình ngồi đây thì có khó không? Thì chắc là mình nghĩ cũng dài đấy, tại vì là đáng lẽ bây giờ mình năm 3 thôi, nhưng mà sau mình lại quay lại là sinh viên năm nhất, đúng không? Thì nó rất là dài. Thì thật ra là để chia sẻ một chút thì chắc là mình nghĩ là mình cũng may mắn hơn rất là nhiều người, là trong thời điểm hiện tại thì mình cũng biết được sơ sơ là năm 10 năm tới mình là ai. Thật ra nó là điều rất là bình thường bây giờ là mình không biết mình là ai, mình muốn làm gì trong tương lai, và mình muốn khám phá ra những cái thứ khác của bản thân, thì mình nghĩ là cũng rất là reasonable, rất là phù hợp với trong thời điểm hiện tại. Thì trong cái quá trình mà mình muốn gọi, thật ra là lúc nãy thì cũng gọi rất là phrase rất là to tát, nhưng mà gọi tóm lại mình muốn là gọi như là một founder đi. Thì trong cái quá trình đấy thì nó cũng rất là mất nhiều thời gian, và mình nghĩ là một cái cách mà để nhận ra trong mình là làm thế nào mà để mình thực sự thích là mình là một founder, thì chỉ có một cách là mình thử rất nhiều thứ. Và cái quan trọng là mình thử nhiều thứ để nhận ra là mình ghét cái gì thì mình loại đi, chứ không phải là để tìm thứ mình thực sự thích và đi follow một cái. Thì đó là cái mà mình chiêm nghiệm được ra. Ví dụ như là bản thân của mình thì chắc là tí nữa Lan chắc cũng có thể chia sẻ hơn xem là cái đấy xem có đúng không, hay là của em theo em cái đấy là sai. Thì trước thì là mình trong thời gian gap year thì mình đi làm khá là nhiều thứ. Mình đi làm về luật này, về strategy này, về tài chính này, về phần rất là những cái thứ khác, và nó cho mình một cái nhìn bao quát. Và sau đó mình viết ra một cái list là vậy thì trong đầu mình đang hình dung mình sẽ đi được những con đường gì. Mình viết ra rất nhiều, và dần dần mình gạch đi được rất nhiều, và mỗi lần mình gạch mình phát đi rồi mình loại trừ được đi, và đến bây giờ thì nó sẽ còn 3 đến 4 thứ còn lại, và mình không cần phải chốt lại thành một thứ, và 3 đến 4 thứ nó có thể đồng hành cùng nhau, và cuộc đời đôi đẩy chẳng hạn, mình sẽ đi vào một thứ. Thì Lan có điểm nào đến với vai hiện tại là em đã gạch
đạt được những cái gì mình ghét chưa? Hay là em vẫn đang trong quá trình là lập list đã xong rồi mình gọi là đang đi từ từ? Em thì chưa từng viết ra một list như thế, em thì chỉ nghĩ là mình chỉ có khi nào làm rồi thì mình nghĩ là cái thứ này mình không thích, thì dần dần sau khi nhìn lại thì em biết được là thứ này mình không thích thôi. Còn cái phương pháp của mình anh Ryan thì nó rất là khoa học, nó rất là ngưỡng mộ anh vì cái việc thực ra hiện tại có rất là nhiều thông tin, và đối với những bạn nào mà tìm được thứ mình đam mê hoặc là tìm được thứ mình thích, hoặc là những bạn mà quyết định gap year hoặc là bỏ học đại học để đi theo thứ mình thích, thì em có một sự ngưỡng mộ riêng cho những bạn như thế. Tại vì ít nhất là các bạn đã biết là mình muốn gì so với cái cuộc sống xung quanh. Thực ra là cũng là công nhận là chị cũng ngưỡng mộ nếu như mà khi mà Brian thực sự là tìm ra được mình muốn gì, bởi vì là bản thân mình thì cũng là đổi ngành, có nghĩa là trước khi học ở Vini thì mình có đi học gọi là thư viện đại học luật ở Anh, thì và đến bây giờ thì mình học bác sĩ y khoa. Xong đến đây thì mọi người luôn hỏi là tại sao học cái hai ngành mà nó chả liên quan đến nhau cả, ngày là kiểu khoa học thuần, xong một ngày là kiểu khoa học xã hội, và kiểu lại còn cũng không có background về y nhiều. Và thực sự nếu mà thực sự là mình tự cảm thấy là câu hỏi này cho hai gớt cũng khá khó, khi mà phải nghĩ là kiểu 5 đến 10 năm nữa mình muốn làm gì. Bởi vì bản thân mình là mà 5 năm nữa thì mình học xong học xong rồi. Thế nên là cũng thấy khó thật nếu như mà mình phải thực sự, nhưng mà như Brian thì nó rất là clear. Bức tranh mà Brian đấy lập ra, thì trong cái quá trình mà các bạn lựa chọn như thế thì những người bên cạnh mình có đóng góp gì không, hoặc là nếu mà xấu hơn và có cản trở gì không về trong cả quá trình đó? Brian thì sao? Chắc là mình sẽ nếu mà về phần cản trở thì đó là mình rất là may mắn là trong gia đình mình thì mình quyết định đi gap year, mình ba mẹ mình hỏi xem mình có đi du học hay không, hay là kể cả cái quyết định là mình trở về Việt Nam thì ba mẹ mình chỉ hỏi là thế thì con về hay con đi hay là tại sao con đi, rất là ngắn thôi, nghĩa là cũng không có một cái sự phản đối rất là gắt gao hay một sự đồng tình thể hiện rất là ba mẹ muốn con đi theo ngành này. Mặc dù bật mí là khi mình đi du học Mỹ là mình cũng suýt bị bắt đi theo bác sĩ nhưng mà mình bảo mình không đi được đâu, tại vì tính mình không hợp, tính mình rất là nhanh, kiểu dạng như thích là đi học nhanh xong rồi đi ra, chứ mình cũng không thể nào mình ở trong trường 6 năm. Thì cái đấy là điều mà mình rất là dễ, nhưng mà một cái mình nghĩ là về cái sự đồng thuận hay là cái sự mà không đồng thuận thì mình nghĩ là nó sẽ không quan trọng bằng cái phần là mình thực sự phải có một cái goal trong đầu. Ví dụ nếu mà mình chưa biết được là mình là ai thì mình phải có goal là vậy thì trong 1 năm tới mình phải biết được mình sơ là ai, đến từ bản thân mình trước, và tất cả những cái thứ khác nó sẽ là cái yếu tố ngoại cảnh mình có thể control được. Thì còn Lan có nói là bố rất thích các công nghệ mới, bố em rất thích các công nghệ mới, thì không biết là khi mà em lựa chọn. Thì cũng thật ra là may mắn em là năm 2, con 2. Tại vì như chị gái em thì em vẫn nhớ là lần đấy là bố em muốn chị em đi học sư phạm, và chị em thì rất ghét là vô giáo, là may là có chị em là bước đệm là đi theo con đường khác với bố mẹ mong muốn rồi. Nên là em cũng may mắn là được sự giúp đỡ của bố mẹ. Tại vì em vẫn nhớ là khi mà em quyết định ra khỏi đội tuyển, em quyết định apply với các trường quốc tế, thì bố mẹ em còn nói là con học tiếng Anh thì chưa, và bố mẹ lo lắng lắm. Thì bố mẹ em cũng chỉ nói thế thôi, và cũng ủng hộ em và cũng tin tưởng em. Vào khoảng thời gian đấy thì em nghĩ đấy là một sự giúp đỡ rất là lớn đối với bản thân em. Thì như có vẻ là sự gọi là ảnh hưởng của bố mẹ ở các gia đình châu Á cũng là khá và hay có sự chân giống nhau, bởi vì là nhà mình thì đến mà mình đi học luật, nhà mình không có ai làm về luật hết, và nhà mình là thuần là kinh doanh thôi. Thì một phần nữa là vì học luật Anh nó hoàn toàn khác với luật Việt Nam. Nếu mà quay về Việt Nam nào là sẽ phải học lại từ đầu, tôi là học lại từ đầu. Thế là cũng là đi học cái ngành chả giống ai, nhưng mà cũng không ngăn được, bởi vì biết là vì tôn trọng cái quyết định của con. Còn đâu khi mà mình quay về đây mà mình đi học bác sĩ thì phải mình lắm. Tại vì là ước mơ có con đi học bác sĩ suốt từ chị gái mình, nhưng mà sau đấy thì chị gái mình cũng không đi học làm bác sĩ mà lại đi học ngành về giống như Brian là PA.
Thì sau đó là đến bây giờ thì có vẻ là bố mẹ cũng đang khá là vui vẻ với lựa chọn của mình. Vậy thì cái Brian có nói đến một cái điều đấy là sự may mắn của bản thân mình, và để cho Brian có cái cơ hội khi mà kiểu bố mẹ không hề cấm đoán về cái việc là Brian nghỉ cái ngành học này và sau đó chuyển đến ngành học khác và sau đó từ Mỹ về Việt Nam. Tại vì có thể có rất nhiều bạn là khi mà các bạn đã đi du học rồi, bố mẹ rất mong là con mình sẽ bắt đầu cái cuộc sống của mình ở một đất nước mới mà mọi người ở cái tầng lớp của bố mẹ mình luôn nghĩ rằng đấy là một môi trường tốt hơn để phát triển. Vậy thì cái và cũng Brian có nghĩ là cái thời gian đấy cũng là cái thời gian mà rất quan trọng để mình đạt được nhiều cái insight về chính bản thân mình như thế không? Tức là cái câu hỏi ở đây Cái câu hỏi ở đây đang mình xin lỗi một chút, đấy là câu hỏi ở đây đang là Brian có cảm thấy là mình có một cái privilege, tức là đặc quyền hơn khá nhiều người khác khi mình có được sự ủng hộ của bố mẹ cả về mặt tinh thần lẫn về mặt tài chính, bởi vì cái câu chuyện mà để đi du học và sau đó trở về mất nhiều năm như thế nó cũng là bài toán kinh tế, là một cái mà mình nghĩ là chúng ta thường thì không tránh nói về chuyện tiền bạc trong các vấn đề này, nhưng mà nó cũng là một cái gì đấy mà realistic, tức là chân thật một tí. Ra đặc quyền thì mình sẽ không gọi là đặc quyền, và về cái sự privilege thì thật ra mình cũng sẽ không gọi là privilege, tại vì thật ra nghe những cái term như là đi du học này hoặc là quyết định trở về và được gọi là ủng hộ này thì mọi người sẽ hình dung ra là một người gia đình sẽ rất là có điều kiện và support con cái theo gật đầu là chỉ có cái này là sẽ con muốn đi theo gì sẽ có thể nói, nhưng mà thực sự thì gia đình mình thật ra cũng rất là bình thường thôi. Về cái lý do tại sao mình đi du học là thứ nhất là mình cũng được học bổng với các bạn kể cả lên đại học, và cái thứ hai là thật ra có một cái mình phải quay trở lại tại sao ba mẹ mình muốn mình đi theo cái con đường A, mà khi có một số trường hợp khi mà mình muốn đi theo con đường B mà ba mẹ lại ngăn cản thì thật ra là ba mẹ nào cũng muốn tốt cho con, và ba mẹ cũng sẽ đi tìm tòi rất là nhiều là mình sẽ đi theo ngành nào để sau này con có một cái môi trường học tập và điều kiện rất là tốt. Và mình thì mình cũng sẽ đặt vào cái bản thân của mình là ba mẹ, để khi mà mình có những câu chuyện với ba mẹ là con đổ đến con đường này thì mình sẽ nói một cách mà để ba mẹ đồng ý cách dễ hơn. Mình lấy ví dụ như là khi mà mình quyết định gap year thì ba mẹ mình bảo là tại sao lại đi về rất là phí, nhưng mà mình có giải thích ra là tại vì nó là thứ nhất là con đã xác định là con đi theo con đường này, có vẻ cái network ở Việt Nam của con người sớm sẽ benefit hơn. Cái thứ hai là về cái phần là kể cả con có học ngành computer science đi chăng nữa cho học hết 4 năm để đỡ phí, nhưng mà con đi về con lại thay đổi ngành thì nó càng phí thời gian của con hơn. Thì cái goal quan trọng ở đây chính là không phải là ba mẹ mình đồng tình hay không đồng tình, mà mình phải có một cái sự chắc chắn để ba mẹ cảm thấy mình yên tâm trong mỗi một cái lựa chọn, thì tự nhiên ba mẹ mình sẽ đồng ý. Còn kể cả về tài chính thì thật ra chia sẻ đến bây giờ thì ba mẹ bắt đầu ngưng chu cấp cho mình về phần ăn hàng ngày rồi, và mình cũng sẽ bắt đầu tự kiếm. Thì tài chính là mình rất là bình thường, rất tiện hơn. Trước khi chia sẻ với em, thật ra em cũng có thể hiểu được so với những bạn mà không gọi là không có sự kết nối với cha mẹ, tại vì thật ra em cũng có nhìn được nhiều trường hợp của bạn bè em, tức là mặc dù ở ngoài nó có đi làm sự kiện này sự kiện nọ, mang chiếc này chiếc nọ, nhưng mà khi mà về nói chuyện với cả cha mẹ thì thật ra là do cách kết nối hoặc là cách nói chuyện từ bé đến giờ khiến nó không thể nói được một cách khoa học hoặc là một cách gọi là dẫn chứng đầy đủ mà có thể khách quan loại trừ tình cảm bên ngoài. Bởi vậy thì em cũng có thể thấu hiểu được so với những bạn đấy, nhưng mà mặc dù vậy nhưng mà em tin rằng cái việc mà mọi người có thể trưởng thành hơn và chứng minh được mình trưởng thành đối với cái cha mẹ là một cái bước gọi là bước lớn dần của mình, và sẽ khiến cái con đường mà mình đi tìm mình trở nên dễ dàng hơn. Còn về em thì cho em xin lỗi nhưng mà cho em hỏi lại là cái câu hỏi là thì cái em có cảm thấy là về việc mà câu hỏi tức là dành cho đây là về việc là có cảm thấy là mình đạt được nhiều thứ, bởi vì ở đây Trinh có dùng đến một cái từ đấy là đặc quyền khi mà được bố mẹ ủng hộ và hỗ trợ, hoặc như Lan là bố mẹ cũng chỉ hỏi là Lan có một cái may mắn là chị gái đã đi học một cái ngành trái với cả ý bố mẹ, thế là đến là con thứ hai
thì có vẻ là bố mẹ sẽ không còn gay gắt và cảm thấy là thì chắc là cũng ổn thôi, giống như chị gái trước đó. Thì Lan có cảm thấy là bố mẹ mình trong cái trường hợp này cũng đã rất là đáng hơn rất nhiều để cho mình đi theo cái đường của mình. Dạ vâng, thật ra để nói về đặc quyền thì em dùng từ may mắn để em cảm thấy là em may mắn hơn so với một số bạn khác, và tất nhiên là không may mắn hơn so với một số bạn khác, nhưng mà ý em muốn nói ở đây là em biết là mình may mắn và em muốn là vì mình may mắn thế nên là mình hãy tận dụng những sự may mắn đấy, và ít nhất là tìm được bản thân mình, học được những thứ hay và đóng góp lại cho những người mà không được may mắn như mình chẳng hạn. Cái ý kiến này thật ra cũng khá là tranh cãi, vì em tin là bản thân em thôi, là mọi người không sinh ra bằng nhau. Nhưng mà để gọi là tương lai thì cũng chưa ai biết được. Vì mặc dù trải nghiệm của em bây giờ có thể chưa nhiều, nhưng mà em cũng không áp lực là so với cả những bạn có may mắn hơn chẳng hạn, và các bạn có trải nghiệm nhiều hơn, tại vì em tin rằng những cái trải nghiệm của em cũng có giá trị rất nhiều và em còn thời gian dài phía trước để em trải nghiệm thêm, và em không cần hiện tại trải nghiệm của em phải bằng trải nghiệm của các bạn, và có thể là em trong 10 năm sau đi chẳng hạn có trải nghiệm như các bạn, thì đấy là thứ mà em tin. Thật ra thật ra là cái lúc mà Lan chia sẻ về cái phần mình phải biết chắc chắn sẽ lấy cái sự may mắn mà mình đang có và tận dụng nó, thì thật ra là khi mà mình suy nghĩ là nếu mà các bạn nào cũng đang nghe tập này chẳng hạn, thì các bạn cũng đang ví dụ như là đang phân vân là không biết theo ngành nào, hoặc là liệu mình theo thì có đến đâu không. Thực ra là giống như là hồi trước mình ngẫm lại thôi, thì có một cái câu chuyện là gọi là để tiếp thêm cái niềm tin cho các bạn, là các bạn cứ đi đến cái con đường mà các bạn đang xác định đi. Và ví dụ là hồi xưa thì khi mà mình ở cấp 2 ở Việt Nam thì mình rất là dốt văn, cô giáo bảo mình dốt văn, đến cái hồi mà hồi lớp 6 kể câu chuyện này thôi, thì đấy chắc là lần đầu tiên khoai dốt là về hồi lớp 6 thì là mình cũng được học sinh khá, vì mình được 7.9 văn 7.9 thì học sinh khá kỳ 1, xong kỳ 2 thì cũng vươn lên thì được 8 chấm mấy á, thì là cũng vớt được. Xong rồi khi mà cái hồi mình đi qua cấp 3 ấy, thì là ở bên đó là có một cái là cái chương trình văn học của họ là họ bắt mình là phải rất là active, chủ động hơn rất là nhiều để đọc và để tự viết, và họ nghĩa là ở Việt Nam thì sẽ có phần khó, có phần dễ. Phần dễ là mình sẽ có thể bám được theo những cái thứ gì đã có sẵn theo khuôn để mình viết và mình đạt được cái điểm đấy. Nhưng mà ở bên Mỹ thì nó không có một cái đà đó, khi mà mình viết một cái bài gì là phải tự mình. Thì lúc đó thì mình cứ viết thôi, bài đầu tiên thì mình có thực hiện rất là kém, tại vì mới sang tiếng Anh các kiểu, nhưng mà mình nhớ khi mà mình là một con người thế, bây giờ mình cũng không theo văn học, nhưng mà sau cái quá trình 3 năm đấy mà mình phấn đấu chẳng hạn, thì ngạc nhiên là thứ nhất là tự nhiên mình lại được rơi vào cái lớp mà toàn những cái bọn như là đội tuyển văn ở trường cấp 3 ở Việt Nam. Và cái thứ hai là mình có nhớ là mình viết một cái bài mà cũng may mắn là giáo viên có thể đọc được và suýt rơi lệ, thì xong rồi giáo viên bảo thế thì hóa ra là mày cũng học văn cũng được đấy. Nhưng mà mình cũng chưa bao mình tin là mình học văn giỏi. Cho đến cái giây phút đấy thì mình mới ngẫm lại tại sao lại mình có lại các thành quả, là bởi vì có rất nhiều lần bài rap mình viết rất nhiều và rất là toát mồ hôi. Thì thật ra là sau đọc lại thì nếu mà bạn, kể cả bạn không có những cái thứ may mắn như vậy, nhưng mà trong quá trình mà bạn phấn đấu thì từng bước thì mình nghĩ bạn sẽ làm được cái thứ gì đó thôi. Mình cũng đồng ý với cả Lan và cả Ren, tức là chúng ta sinh ra thì tức là ở đây có nghĩa là người ta có một cái là unfair advantage, tức là có những người sinh ra với những cái lợi thế mà mình có thể không có, và mình cũng sinh ra với những cái lợi thế mà người khác không có. Và tức là mình cảm thấy ở đây nhá, cả hai cái người đều có một cái quan điểm chung, đấy là mình sẽ không ngồi im và sau đó mình kêu khóc về cái việc là tại sao mình lại không có được những thứ đó, và mình sẽ chấp nhận là đấy là cái sự có thể là có sự bất công đấy, hoặc là có những thiếu sót này mà mình không có cái lợi thế đấy. Tuy nhiên là sau đó mình sẽ có những cái lợi thế khác, khi hoặc là mình vẫn sẽ đạt được một cái giá trị nào đó, đến cuối cùng khi mà mình cố gắng thay đổi. Đấy là quan điểm của cả hai bạn. Vậy thì khi mà cả hai bạn cố gắng rồi
Và sau đó nhưng mà có bao giờ các bạn cảm thấy là mọi sự cố gắng của mình nó gần như là đợi mãi nó không được đền đáp không? Có bao giờ cảm rơi vào cái trường hợp đấy mà cực kỳ người ta gọi đáng bút ấy, đấy như thế và không muốn làm gì nữa và cảm thấy là hay là mình không phù hợp với công việc này, hay là mình hoặc là ở bên cạnh cái việc mà mọi người cảm thấy là cố gắng hoài với cái ngành mà mình thích, mình nghĩ là mình đam mê đấy, nhưng mà sau đó mình lại nhận ra là mình không làm tốt, thì là bạn đặt ra câu hỏi là hay là mình không hợp với công việc đấy, hoặc là tự nhiên mình cảm thấy mình không thích cái công việc đấy nữa. Thì có bao giờ trong cái quá trình đổi ngành, ví dụ như của Brian, hoặc là trong cái quá trình mà Lan có lựa chọn, thì có bao giờ mọi người nghĩ rằng chuẩn bị tâm lý cho bạn thì mình là sẽ có lúc mình không thích cái ngành này? Thật ra thì mình có câu chuyện của mình đấy, nhưng mà chắc là mình muốn nhờ Lan trước để em xem câu chuyện Lan như thế nào. Em thì có nhiều một lần em gọi là thời trẻ trâu khóc rất là nhiều. Cấp 2 thì thật ra khi mà nghĩ lại bây giờ nghĩ lại thì chuyện đấy nó cũng nhỏ là em có học được kế toán cấp 2 thì sau đấy thì em thi các cuộc thi ở trường thì mình học trên trường thì cũng bình thường, thầy cô thì mình bạn bè cũng ngưỡng mộ, đấy là em cố gắng khoe khoang, nhưng mà mỗi lần thi thì điểm của mình rất là thấp vì những cái lỗi sai hoặc là mình làm vào phòng thi mình không nghĩ ra, thì những lúc đấy có suy nghĩ là tại sao mà mình học càng ngu, hồi trước mình giỏi thế cơ mà, kiểu vậy. Thì có suy nghĩ đến cái việc hay là thôi mình không học toán nữa, thực ra là các bạn học toán giỏi hơn mình rất là nhiều. Nhưng mà em thì cũng không hiểu sao nữa, nhưng mà cảm giác như là mình qua cái giai đoạn đấy, thật ra cái giai đoạn đấy là cái giai đoạn em phân vân thôi, còn em vẫn đi theo toán. Thì qua cái giai đoạn đấy một cái thì cảm giác như là có một cái gọi là cái gọi là bàn đạp sau mỗi lần mình thất bại, là có thể là cái performance của mình tại cái thời điểm này nó không tốt, không có nghĩa là mình không giỏi. Nó cũng áp dụng cho những cái cuộc sống của em không nghĩa là thi. Tại vì em cảm giác là hiện tại là mình mới đang gọi là đi giữa cái con đường, thì khi mà mới tiếp xúc thì mình luôn thích thú, và khi mà mình biết nhiều hơn một chút là mình lại cảm giác là mình chả biết gì cả, thì em nghĩ đấy là một cái giai đoạn là sẽ quyết định xem là mình theo hay không. Và nếu mà qua được cái giai đoạn đấy thì có thể là mình sẽ có được một cái bức tranh toàn diện hơn, và mình sẽ thực sự biết được là mình hợp với cái gì. Thì em luôn cố gắng là mình bước qua được cái giai đoạn phân vân đấy. Nhưng mà mặc dù hiện tại là em cũng có những cái suy nghĩ phân vân, em vẫn có, và có khi anh Brian có thể kiến em và có thể giúp em bước qua được những cái phân vân đấy. Thật ra thì về cái phần phân vân thì anh nghĩ là ai cũng phân vân cả. 10 tuổi thì mình phân vân nên là ngày mai mình ăn gì, mình ăn gì, đúng không? 20 tuổi cũng thế, đúng rồi, nhưng mà 20 tuổi thì lại phân vân hơn là mình sẽ là ai, bản thân mình là ai. Và đôi lúc kể cả khi mà anh cũng xác định là anh mong muốn anh trở thành một founder trong thời gian sắp tới, thì anh cũng có những cái phân vân của mình, vậy thì trở thành founder đôi lúc thì tự nhiên nó bị hẫng một đoạn, tự nhiên tất cả nó trống trơn, tự nhiên tại sao mình lại muốn trở thành người như vậy, liệu nó có đúng không? Vừa tuần trước luôn không có gì làm được cái điều ấy cả, xong rồi mình lại phải nhớ lại cái điều tại sao mình theo đuổi. Thế ra là để tiếp cái câu chuyện của Lan là về phần Trang có đang hỏi là có những cái khoảnh khắc nào mà mình cảm thấy như là nó rất là bế tắc, ví dụ mình chọn một ngành cảm thấy rất là hoang mang, các bạn khác giỏi hơn mình, thì thật ra là mình cũng rất là may mắn là mình cũng thử rất là nhiều thứ, em có rất là nhiều cái câu chuyện là mình có thể chém gió được. Thì chắc là mình chém một cái câu chuyện là hồi cấp 3 đi, thì mình là một cái đứa cũng gọi là cũng hơi thích âm nhạc, và xong rồi là mình điều là hồi lớp 11 thì mình đăng ký một khóa gọi là piano, thì mình cũng chỉ đánh sau một năm mình chỉ đánh những bài rất là đơn giản như là Happy Birthday, hay là những cái bài như là cái biển dùng vào vùng karaoke ấy, là cứ chơi như vậy thôi, ai cũng không biết nhìn nó, cứ đánh như vậy thôi. Nhưng mà xong rồi đến năm 2 mình học piano thì cuối năm nó có một concert thì sẽ dành cho những người đã luyện đàn 2, 3, 4 năm rồi, thì sẽ là chơi những cái bài của Mozart hay là Beethoven các kiểu. Thì xong tự nhiên cái mình đi mình đang đánh cái bài Happy Birthday, mình đi kiểu gì thì hồi đó là tháng 2, xong rồi là mình phải chọn một cái bài, nếu mà ai chơi nhạc thì cũng biết là cái bài RMS Number One của Debussy là bài rất là khó, tiết tấu rất là nhanh. Thì lúc đấy thì mình cứ thứ nhất là mình nghĩ là trong cái khi mà các bạn thử cái điều mới ấy,
Thì thứ nhất là nên có một cái tự nhiên trong đầu mình, nên trống rỗng, không có một cái sự sợ hãi gì trước. Và sau đó thì các bạn thử giống như là mình là mình không biết là mình phải sợ cái gì, tự nhiên mình sẽ không sợ. Đó, hàng ngày mình gặp đến cái đỉnh điểm là mình thi lúc đó mình thi AP, thi khá là nhiều môn gọi là cái môn mà tín chỉ đại học của các bạn, thì rất là nhiều. Và mình rất là stress để cái lúc mình phải lên gọi như là tư vấn tâm lý của trường luôn á. Sau đó mình cầu xin là cô ơi nói chuyện với thầy cho em bỏ cái lớp âm nhạc thì em không thể chịu nổi nữa, mình muốn bỏ ngang luôn, tại quá áp lực. Thế là xong rồi đến lúc đấy thầy cũng phải lên, tại vì thầy mình biết là mình đã áp lực mà thầy chỉ có câu thôi, các em cứ thử đi không chết, đây là cái tuổi mà em có thể được quyền em sai, tại vì em sai không có gì thì mình đánh đàn đến nỗi mà tay mình rất là sai, rất là đau. Và cái hôm đó là rất là bất ngờ, là từ một cái đứa mà chỉ biết đánh bài Happy Birthday tự nhiên đi đánh bài là là một cái cho hay là Mozart, là hôm đó mình xong cái buổi hôm đó tự nhiên mình nhìn lại cái clip mà khi mà mình cảm thấy mình đang làm mình thất bại là mình sẽ mở clip đấy mình nói thì xong rồi mình nhận là trước mình ngu như thế này nhưng mà mình ép bản thân như này thì tự nhiên là mình sẽ làm được, và mình đánh cùng với các bạn là rất là nhiều năm chơi đàn. Thì lại sum up lại lần nữa là cái lúc mình vào cuộc thì như Lan cũng có mention trước rồi là chỉ có hai thứ. Một là mình nhận ra cái đó nó không phải là cái gì mình nên theo đuổi nữa. Hai, đơn giản là mình bỏ cuộc trong thời gian đó, và nếu mà mình đi tiếp thì chắc chắn là mình sẽ đạt được điều gì đấy khi mà mình kiên trì. Thực ra cái câu hỏi chị gợi lên đến cái việc là những cái câu hỏi mà các bạn đang yêu, ví dụ là trong một mối quan hệ đến giai đoạn 3 đây muốn đi chẳng hạn, các bạn anh hỏi giai đoạn có chuyện giai đoạn không? ở đây đừng có chuyện giai đoạn Thì nữa ở hội trường phải hỏi giai đoạn nào rồi. ý em là cái giai đoạn mà bờ vực mà khi các bạn đã phân vân là liệu mình có thêm mà lên đi theo cái mối quan hệ này nữa không? Tức là người ta gọi là người ta qua cái bạn honeymoon phase đúng rồi. Thì xuống và lúc đấy là người ta hay nói là nếu mà đi qua giai đoạn đấy là các bạn sẽ yêu nhau được không? Nhưng mà liệu mình làm thế nào để mình quyết định được là mình có nên bỏ giữa giai đoạn đấy không? Thực ra là cũng khó, câu hỏi này khá là khó nha, tại vì nếu mà với bản thân góc độ của mình cũng có thời điểm, thực ra là ngay vừa rồi mình vừa mới thi một cái bài midterm xong mình vừa mới thi một cái bài midterm mà mình cũng cảm giác là mình đứng ở bên bờ vực là tại sao nhiều lần cố gắng như vậy rồi mà vẫn không bằng người khác. Nhưng mà sau đó thì chắc là cũng sau đó mình cứ kêu hoài với cả bạn ở lớp, xong rồi bạn ở lớp của mình các bạn thế thôi, chắc là chị với em học ngu quá chứ biết sao giờ chứ có nghĩa là người ta có tài năng học thì người ta sẽ vẫn học điểm cao như thế thôi, còn mình học hoài thì chắc là mình cũng chỉ đến dừng mức đó. Nhưng mà sau đấy thì mình với người bạn ấy cũng lại mà thôi, không học là còn chết hẳn, bây giờ là học là sẽ từ nó còn có tí kết quả nào đó. Nhưng mà sau đấy khi mà mình thực sự nhìn lại để xem là mình có tệ đến mức thế không thì mình so ra là cái điểm kỳ vừa rồi của mình nó đã cao hơn cái điểm kỳ trước, tức là có thể là nó chưa đạt được cái mong đợi của mình cho kỳ này, nhưng mà nếu như mà mình quay trở lại, tại vì mọi người mình cảm nhận giác là mọi người thường quên mất rằng là so mình với cả của trước đó, và mọi người luôn hướng đến rằng là mình không đạt được cái mục tiêu mà mình đặt ra cho cái công việc đó, hoặc là không đạt được cái mong đợi của chính bản thân mình. Thế là mọi người hay thường tự buồn vì mình đặt ra một cái expectation nó quá cao. Nhưng mà khi mà mình nhận ra là ví dụ mình đã cao điểm hơn kỳ trước đến 10 điểm trên thang điểm 100, tức là rõ ràng là nó có progress ở đó. Và có lẽ là như mọi người chắc cũng cảm thấy là kiểu reflections, tức là cái việc quay lại và mình phải nhìn nhận theo một cách tích cực hơn với bản thân mình, để mình không cảm thấy là mình chả làm được cái gì rõ. Mà mình nghĩ là mà mình có thể cảm nhận được câu chuyện của Brian rất là rõ, bởi mình cũng là người học đàn và mình biết là cái cảm giác mà đang đánh Happy Birthday mà tự nhiên bị thảy cho một cái bài kiểu Mozart với cả Beethoven là nó đúng kiểu ối rồi luôn, không biết phải làm gì luôn. Đến bây giờ mình cũng không biết, vừa nhìn nốt vừa đánh không, đến bây giờ mình cũng vậy đấy. Thế mà còn kiểu cái cảm giác mà ngồi vào đàn ấy, xong rồi có một người ngồi bên cạnh mình, và hôm đấy là Brian còn biểu diễn trước cả khán phòng, cả một cái hall như thế, thì
thực sự là áp lực, tại vì mình đi học đàn thôi nhá, mà mỗi buổi mình phải trả bài cho cô giáo mà cô cứ ngồi ở bên này mà mình cứ ngồi đàn bên này, mình cũng đã thấy áp lực lắm rồi. Nên mình nghĩ là đấy là một cái milestone mà có thể Brian vẫn hay bảo là thỉnh thoảng khi nào cảm thấy cuộc đời xuống dốc quá thì mở ra xem để thấy mình vui hơn. Yes. Thì đấy không phải là cái ngưỡng mộ mà kiểu gọi như là mình nghĩ là cái lúc đấy là mình nghĩa là các bạn hay nhìn là Brian có cái này có cái kia, nhưng mà thật ra mình nghĩ là đối với bản thân mình cái đấy là cái khoảnh khắc mà cái thứ mà mình không có bằng mọi người, những cái thứ mà mình không có kỹ năng như mọi người, và chỉ là mình cố gắng là đến cái mức mà mình rất là áp lực với tất cả các cuộc sống xung quanh, mà mình có khi là mình có định thôi hay là mình bỏ cái bằng này mình đi về Việt Nam thì là mình cảm thấy lúc đó là cái mình vượt qua được nhất. Thì chắc là cái khoảnh khắc mà về phần bỏ cuộc hay không, kể cả Lan đã chia sẻ, thì nó sẽ liên quan đến cái phần là mình chọn cái ngành này hay là không. Thì có khi là chắc là mình chiếm luôn quyền của host đi. Thì không biết là tại sao Trang lại chọn bác sĩ và tại sao Lan lại chọn phần máy tính. Mình hay bảo là kể từ ngày mình đi vào học ở VinUni là mình phải giống như kiểu đi làm thì phải nộp CV ấy, là kiểu mình kể lại câu chuyện cuộc đời mình cũng hơi nhiều lần bởi vì mọi người hay thắc mắc. Nhưng mà tức là vào cái thời điểm mà mình cũng có struggle, có nghĩa là gặp khó khăn trong cái việc chọn cái công việc mà mình muốn làm vào cái năm cuối của cấp 3. Thì mình là học hết cấp 3 ở Việt Nam, và sau đó mình vẫn thi đại học, vẫn thi tốt nghiệp ở đây như bình thường. Thì vào cái năm lớp 12 mình hết kỳ 1 rồi, mình mới ngồi nghĩ bây giờ phải chọn ngành gì. Thực ra là lúc đấy đã có kế hoạch là đi du học rồi, bởi vì mẹ đã cố gắng hướng cho và tạo điều kiện cho con cái được có cơ hội đó. Nhưng mà cái thời điểm đó thì mình nghĩ là bây giờ một là học luật, thì mình thấy cái ngành này cũng khá là phù hợp với tính cách của mình. Và nhưng mà sau đấy mình cũng thấy là cái việc mà mình xem được những cái thông tin ở trên mạng ấy, và tiếp xúc được với cả những cái nguồn thông tin đó, nó làm mình kiểu cảm thấy thực ra học y cũng khá là hay, mình sẽ có những cái công việc như thế này, mình được làm như này thế kia, xong rồi đi vào phòng mổ các thứ thì nó cũng gọi là lấy được cái sự quan tâm của mình. Theo mình mới nghĩ là bây giờ mình sẽ chọn hai option là học y và học luật. Xong thời điểm đấy thì mình mới bảo với cả chị gia sư toán của mình, chị ơi em định đi học y. Tại vì nếu mà bảo là đi học y ở nước ngoài thì thứ nhất là nó rất là lâu, thứ hai là chắc là mọi người đây cũng biết là đi học y ở nước ngoài thì đúng là thực sự là một khoản tiền vô cùng lớn. Thế nên là mẹ mình bảo là nếu mà con chọn học y thì con học ở Việt Nam, còn học ngành khác thì bố mẹ có thể làm được. Còn nếu mà học y thì bố mẹ nghĩ là bố mẹ phải cho con lựa chọn học ở Việt Nam thôi. Thì mình mới bảo với cả chị gia sư toán của mình là chị ạ, em muốn học y. Xong chị gia sư toán của mình trố mắt nhìn mình, xong bảo em nói thật hay em nói đùa đấy. Sao chị, tại vì chị trước ý chị học chuyên toán, và chị bảo là lớp của chị cũng có bạn cũng đi học y, và chị cũng có những người bạn, và sau đó thì bảo là thực sự là tất cả những bạn mà có cái nhu cầu muốn thi y ấy, các bạn phải chuẩn bị từ rất sớm, gần như là chuẩn bị từ ngay khi vào cấp 3 luôn, là phải học sinh, học hóa rồi học toán các thứ. Mà bây giờ mình đã hết cả kỳ 1 lớp 12 rồi, mình chỉ còn một kỳ nữa thôi. Với chị ý vào thời điểm đấy, chị bảo mình là thực ra nếu mà em cố lắm thì nó cũng 50-50, còn nếu mà với cái tốc độ học của em bây giờ thì chắc là nó gần như là không thể. Và mọi người vào cái thời điểm đấy nữa, mình cũng gặp một cái ý kiến mà mình nghĩ là một phần xã hội, cái quan điểm của xã hội tác động nữa, là mọi người bảo là con gái học y vất lắm, thôi đừng học cái kia, học những cái ngành mà nó là dân ngồi văn phòng, hoặc là học những cái ngành khác thì có phải là hay hơn không, mà sao lại đi vào cái ngành vất vả làm gì. Thì theo sau đó mình đi học luật vì đúng theo. Nhưng mà thực ra cái thời điểm mà mình đi học luật, xin phép kể câu chuyện hơi dài một chút, để nếu mà mong là các bạn thính giả có thể nghe, có thể gọi là lấy được vài thông tin gì hữu ích không. Thì mình nghĩ là cái thời điểm mà mình lựa chọn đi học luật cũng là vì mình còn trẻ và mình hơi thích đi ra ngoài. Tức là có thể mình không sẵn sàng, mình không thích cái ngành đấy lắm đâu, nhưng mà mình muốn đi ra ngoài, tức mình muốn đi khỏi cái vòng tròn nhỏ mà mình vẫn hay ở trong đó, người ta gọi là comfort zone ấy. Và mình muốn đi sang một đất nước khác, và mình nghĩ rằng là mình sẽ học được một cái gì đó mới, và mình sẽ bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới.
ở cái lứa tuổi mà còn 18 nữa, mình hơi hiếu thắng, mình nghĩ là hơi hiếu thắng ở giai đoạn đó để mình được đi ra ngoài. Nhưng sau đó thì một phần quay trở lại và đi học y thì có lẽ là nó là một cái cơ hội tốt, nó là cái ngành mà mình đã vào cái thời điểm mà năm lớp 12 mình nghĩ là mình đã đặt đấy là lựa chọn số 1 nếu như mình có thể làm được. Và cái thời điểm đấy, cái năm lớp 12 mình còn nghĩ là mình sẽ gap lại nếu như mình thực sự muốn theo y vào cái năm lớp 12 đó thì mình đã nghĩ rằng là mình sẽ gap lại 1 năm để ôn thi vào đại học y ở Hà Nội, đại học y ở đây. Nhưng mà sau đó thì như mình nói là mình hiếu thắng và mình muốn đi ra ngoài, cái mong mỏi được đi ra ngoài và bắt đầu một cuộc sống nó hoàn toàn khác của mình, nó lớn hơn cái việc mà mình thích cái ngành mình đang chọn. Thì thế là mình đi học luật. Nhưng mà thực sự là với mình thì một cái năm đi học đó nó cũng rất là giá trị. Có thể là Ryan sẽ hiểu là khi mà có cơ hội để đi ra ngoài và học một cái ngành khác thì mình học được là về một cái xã hội, cấu trúc một cái xã hội nó khác hoàn toàn với cái cấu trúc xã hội mà mình vẫn thường sống ở trong đó. Nhưng mà sau đó thì vì Covid này vì mình phải đi về đây, và sau đó thì mình nhận thấy có một cái cơ hội cho mình được quay lại lựa chọn cái lựa chọn số 1 của mình. Thì mình nghĩ là mình muốn lấy cái cơ hội đó, bởi vì nhà mình đã có người học các ngành kinh tế các thứ hết rồi, hoặc là luật thì cũng chưa có ai, nhưng mà mình nghĩ là mình không lựa chọn học luật nữa, bởi vì mình không tưởng tượng được rằng bản thân mình sẽ ngồi bàn giấy văn phòng mà từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều và sau đó đi về, xong lại tiếp tục những cái công việc bàn giấy. Mình nghĩ là mình không phù hợp với cái hình tượng đó. Và sau đó thì cũng suy nghĩ về việc là nếu mà học luật phải suy nghĩ thật về cái câu hỏi của mẹ mình đặt ra trước đó là con học luật ở Anh thì con sẽ đi làm như thế nào. Bởi vì trong cái quá trình mình đi học ở bên kia mình phát hiện ra là cái pathway ấy nó cũng rất là typical. Một học sinh học luật ở Anh sẽ học hết 3 năm undergraduate, xong họ sẽ phải làm thế nào đó để chiến đấu để được vào các law firm, tức là những cái công ty luật ở bên đó, và được gọi là vào những cái training contract, tức là họ được nhận vào những cái công ty đó và được đào tạo như thế nào đấy. Thì cả cái quá trình đó nó cũng đã khó khăn cho người bản địa rồi, thì mình mới nghĩ rằng là nếu như mà mình vẫn tiếp tục ở lại đất nước đó thì cho dù mình có hòa nhập tốt thế nào ấy, không biết Brian có cảm giác đó không, hoặc là Hương Lan có cảm giác đó không ở một cái môi trường mới, nhưng mà mình nghĩ về cái việc là cho dù mình có hòa nhập vào cái xã hội tốt đến thế nào ấy thì mình vẫn là một outsider, tức là mình sẽ có một cái cạnh nào đó mà mình không được phát triển hoàn toàn như mình mong muốn. Thì đấy là lý do mà mình lựa chọn quay về đây và bắt đầu một ngành học mới, và nó cũng hơi rủi ro bởi vì mình không hề có background học các ngành khoa học kiểu sinh học hay là hóa gì đấy. Trước đấy mình học những môn này để ở mức vừa đủ, mình không bỏ học những cái môn này ở trên lớp vậy, mặc dù mình học ban đêm nhưng mà mình học ở mức vừa đủ để mình hiểu được. Nhưng sau đó thì đến hiện tại thì mình bảo là không thử thì làm sao biết được, thì vẫn hiện tại là mình vẫn đang cảm thấy là mình muốn đi theo và mình sẽ cố gắng, mặc dù là nó cũng khó. Cũng nhiều đêm là gọi là cất poster vào góc và tự khóc thầm, nhưng mà đấy là câu chuyện của mình trong cái quá trình mà phải đi tìm là mình thích gì đấy. Thì Lan có, thì bây giờ quay lại một cái lý do chọn ngành, mọi người có một cái bức tranh có vẻ là cũng khá là rõ ràng về việc là tại sao mọi người chọn những cái ngành này rồi. Tuy nhiên là mình có một cái nhưng mà mọi người có bao giờ cảm thấy là cái lý do mọi người chọn ngành cũng là bởi vì bị áp lực từ bên ngoài không? Mình không nói về bố mẹ thì mình đã nói rồi, nhưng mà hay là có từ ảnh hưởng từ bên ngoài là về nhu cầu của xã hội, hoặc là về việc xã hội muốn tạo ra. Cái đợt mà mình đi học luật ở bên kia mình học một cái thuyết rất là hay, cái gọi là functionalism, và trong cái thuyết đó thì người ta nói rằng là mỗi con người ở trong xã hội, có nghĩa là cả xã hội giống như một vở kịch ấy, và mỗi con người ở trong xã hội đó sẽ có một cái role play mà cụ thể để đảm bảo rằng là cái xã hội đó vận hành. Thì mọi người có bao giờ nghĩ rằng là mình lựa chọn cái ngành mình học bởi vì nó đang được xã hội trọng vọng, hoặc là nó đang được xu hướng, hoặc là như thế nào đó để mình trở thành ông nọ bà kia? Mọi người có nghĩ như thế không? Chắc là Lan trước. Em thì em tin là những cái ngành nghề nào thì cũng đều quan trọng cả.
để cho xã hội vận hành mà. Nhưng mà khi mà em chọn ngành thì cái việc nhu cầu của xã hội thật ra cũng ảnh hưởng một phần đến cái việc em chọn ngành như thế nào. Tại vì bản thân em thì cũng có một mục tiêu là sau này mình sẽ có gọi là đủ tài chính để theo đuổi sở thích của mình, đi đây đi đó, thì cái việc mà nhu cầu của xã hội về nghề nghiệp nó cũng là một phần, gọi là 1/3 đi trong cái việc mà em chọn ngành trong tương lai thế nào. Còn Brian thì sao? Ra thì Brian thấy là nếu mà mình kết hợp được với cả cái nhu cầu của xã hội thì nó cũng là một thứ rất là tốt. Đặc biệt là mình có một cái mà mình cũng thực ra nếu mà ai đang học ở uni năm nhất thì sẽ phải học một khóa là Oasis, rồi phải học cái gọi là Ikigai. Ikigai là một cái từ của người Nhật là sẽ kết hợp cái vòng tròn là gọi là xã hội đang cần gì, tôi thích gì, tôi có thể kiếm được tiền gì để đơn giản như vậy. Và trong quyển sách của tôi mình nghĩ lại thức trực quyết thì nó có một cái gọi là thức con nhím và nó áp dụng cho các công ty nên chọn một cái con đường nào nhưng mà có thể áp dụng cho cả mình luôn. Là tôi giỏi điều gì nhất, xã hội cần điều gì nhất, và một cái nữa là các mình thích gì nhất, nữa, hoặc là các bạn khác không có lợi thế gì của mình chẳng hạn. Thì đó là kết hợp cái đó, nó là một cái cách để cho xã hội vận hành như Lan đã nói. Mình thì mình nghĩ như thế này, cái phần mà mình chọn ngành chọn nghề á, về phần xã hội thì cũng là tốt, nhưng mà nếu mà xét về cái phía bản thân mình đi thì mình quan niệm là chọn ngành chọn nghề, ví dụ như Trang có nói là bác sĩ rất là vất vả, nhưng mà tại sao Trang lại theo đuổi, đúng không? Thế là Lan có nói có chắc chắn là trong lúc mà mình phải code đi thì làm khoa học máy tính thì rất là nhiều bugs. Tại sao anh có thể trải qua được những cái đêm như vậy đi thì và đến bây giờ em vẫn giữ. Thì thật ra là mình có nghiệm ra một cái sau rất là nhiều cái lần mà mình cảm thấy mình rất là mệt mỏi với một cái thứ gì đấy mà mình vẫn đi tiếp và đạt được cái thành quả gì đó, thì nó chỉ có một cái đơn giản thôi là cái gì mà mình thích, mình đam mê. Cái chữ đam mê nó không phải là mình luôn vui vẻ với cái thứ đấy khi mình làm, nó không phải là một cái thiên đàng như vậy. Và đam mê chỉ là trong cái giây phút mình đau khổ nhất, mình vẫn có cái tinh thần, mặc dù mình rất là đau đầu nhưng mình vẫn vượt qua được nó. Và sau khi mình vượt qua, mình nhìn lại được, mình cảm thấy happy với thành quả và mình vẫn tiếp tục đi tiếp với nó, thì đó gọi là đam mê, và đó có thể là một cái lý do và các bạn có thể nhìn thấy các bạn chọn ngành. Chuyện của anh Brian nói là nhớ khi mà anh đang bị Bucks thì em còn nhớ đến những đêm dài code dằng dẵng, và tức là khi mà mình làm những việc khác mà mình thấy mệt là thôi mình hay là mình đi ngủ nghỉ, nhưng mà đối với code là em sẽ có một cái gọi là tại sao mình sai ở đâu, và khi mà mình code mình có thể quên gọi là quên ngày tháng thì cũng nói quá, nhưng mà mình có thể ngồi vào bàn và code trong hàng giờ liền, mặc dù nó không màu hồng như anh nói. Có lúc là tại vì áp lực học hành, áp lực điểm số và áp lực nghề nghiệp tương lai mà mình cũng rất là đau đầu, nhưng mà khi mà mình được giao một cái gì đấy mình rất là vui vẻ để làm, và mình cảm giác là mình không cần phải có quá nhiều động lực để làm, thì em nghĩ là đấy cũng là một trong những thứ gọi là mình thích đi. Vậy thì mọi người nói đến một vấn đề là mình sẽ cần phải có đam mê để cho đi theo cái công việc đó. Thì nhưng mà cái môi trường xung quanh mọi người có nghĩ là sẽ tác động đến việc mà mình có giữ được cái lửa đam mê đấy không? Khi mà ví dụ như Lan sẽ đi học ở một môi trường như thế nào? Em có thể miêu tả về việc trường khoa học máy tính như thế nào không? Dạ vâng, thì tại vì cũng may mắn là mình học khoa học máy tính nên ra là xung quanh mình có những bạn cùng đam mê với mình, và trong cái vòng tròn nhỏ của em là có những bạn em rất là ngưỡng mộ, và các bạn đưa cho em những cơ hội về việc làm đi chẳng hạn. Các bạn kể là ở đây có thực tập, ở đây có đang tuyển dụng, hoặc là các bạn bảo là cái này mình nghĩ là cần thiết trong tương lai thì học đi. Thì em nghĩ là cái việc mà mình có một cái vòng tròn luôn khiến mình phải cố gắng, luôn khiến mình phải cảm thấy là mình cần học thêm như thế, thì nó sẽ giúp cho tương lai của mình rất là nhiều. Vậy thì mình có thấy đam mê đến nuôi dưỡng bằng những người bạn xung quanh nữa không? Thật ra mình nghĩ là gọi là cái giấc mơ để trở thành một founder ấy, thì mình nghĩ là không phải là ai cũng có bên cạnh mình đâu. Bạn thì sẽ muốn trở thành một consultant tư vấn này, bạn thì
cái nhưng mà mình nghĩ là cũng sẽ rất là nhiều bạn muốn làm như mình. Thì cái phần mà tác động tại sao mà mình đi theo con đường này thì nó không phải đến từ phía xung quanh, từ người bạn bè. Nhưng mà mình nghĩ là cái tác động tại sao mà mình vẫn ở trong cái phần đam mê này thì mình muốn đi tới thì mình nghĩ là nó cũng sẽ theo cái điều kiện về môi trường của mình nữa. Ví dụ như là mọi người nghĩ là khởi nghiệp sẽ là rất là đi theo một cái thứ gì đó rất là khác thường, là hùng hục làm một cái thứ gì đó, nhưng mà nó cũng cần một số cái nền tảng nhất định để bạn đi được cái con đường đó hay không. Mình lấy ví dụ đầu tiên, nếu mà mình không có một cái môi trường gần đại học thì mình sẽ không có network, mình không có mối quan hệ, hay là nếu mà mình không có cái phần về tiền nong đủ để mình sống qua cái giai đoạn mà khi mà startup của mình đốt tiền thì mình không làm được, thì nó sẽ cần một chút tiền, cần quan hệ, cần sự thành công bởi những kiến thức mình đã học được từ trước đó. Thì chứng tỏ ở đây là nó cần rất nhiều thứ để đạt được một thứ. Thì mình nghĩ là không phải môi trường tác động, mà mình chọn ở trong môi trường nào và nó có cái gì mà mình muốn nó tác động như thế nào. Tức là mình có quyền lựa chọn chứ không phải hoàn toàn là mình bị thụ động trong cái việc là vì mình sống trong môi trường đó nên là mình sẽ bị ảnh hưởng của những người đó, mà Brian sẽ là kiểu người là hướng đến cái mục tiêu của mình, đúng không? Mình nghĩ là nó sẽ là kết hợp từ cả hai. Bản thân của mình, ví dụ Lan muốn trở thành một gọi là cô coder tương lai thì Lan sẽ phải là học cái A học cái B, muốn trong môi trường này muốn trong môi trường kia. Tuy nhiên trong cái giai đoạn đó thì không có cái kế hoạch nào là hoàn hảo. Đôi lúc sẽ xảy ra ví dụ là tiền nong mình có vấn đề này, tình cảm có trục trặc này, xong rồi nó sẽ ảnh hưởng đến cái tâm lý. Thì cái quan trọng của mình tại sao mình nói là nó đến từ hai phía là khi mà xảy ra những cái bất ngờ như vậy thì cái thứ nhất mình phải biết cách thoát ra những cái thứ tiêu cực đấy và lại đi tiếp. Thì trong những cái khoảnh khắc mà ví dụ các bạn đang trên cái con đường mà các bạn đang đi theo một cái thứ gì đó và các bạn cảm thấy có một thứ gì đấy xảy ra là các bạn không theo được nữa, thì các bạn phải nhìn lại là thật ra khi mà các bạn quyết định không theo được nữa nó chỉ là cảm xúc của các bạn thôi. Thì cái các bạn cần vượt qua là cảm xúc chứ không phải là vượt qua thứ đó. Và khi vượt qua được cảm xúc của cái đó rồi thì các bạn có thể thay đổi cái môi trường, các bạn đi đến cái chỗ khác. Cảm ơn chia sẻ của Brian rất là nhiều. Thì nói về câu chuyện vẫn là câu chuyện đam mê đi. Thì gần đây có một cái cũng không phải là một scandal nhưng mà một cái trục trặc, đấy là về việc VTV làm một cái chương trình hoạt hình trên quà tặng cuộc sống và nói rằng là bỏ qua cái việc là VTV dịch sai từ cái tại vì mình có đọc cái bài báo VTV xin lỗi về cái câu chuyện đó khi mà cộng đồng mạng đã đưa ra vấn đề, và nhưng mà cũng một phần là do VTV dịch sai giữa chiêm tinh học và thiên văn học, bởi vì hai ngành đấy nó là hai ngành hoàn toàn khác nhau. Nhưng mà trong cái tập phim hoạt hình đó thì VTV có nói rằng là lấy một nhân vật là một nhà thiên văn học theo đuổi đam mê của mình, đi theo các ngôi sao mà sau đó gặp nạn, và đưa ra một cái lời chốt của câu chuyện là đừng đi theo đam mê quá xa vời và sau đó khiến mình rơi vào tai họa. Tất nhiên là mục đích của cái bài học đó thì có thể là vẫn tốt, nhưng cái hình ảnh mà đưa nhà thiên văn học và cho rằng là cái đam mê thiên văn học ấy nó là một cái gì đấy viển vông và xa vời, thì mình mới đọc một cái bài đăng của anh Đặng Nhật Minh, và hiện tại là anh ấy đang là PhD candidate của Swinburne Technology đại học trường Swinburne Uni of Technology ở Úc. Thì anh ấy có nói rằng là tại sao lại phân cấp về đam mê, tại sao có những đam mê cao quý được ủng hộ, lại có những đam mê lại được cho rằng là cảm giác như là kiểu xã hội sẽ đánh giá là thứ cấp hơn và không quan trọng, không có giá trị nhiều, trong khi là rõ ràng bản thân mình là một người có tìm hiểu một chút về thiên văn học thì mình thấy là chúng ta đang hướng đến một cái thời điểm mà mong ước được đưa con người ra ngoài vũ trụ tìm một cái nguồn sống mới, thì nó là một cái ngành mà đáng lẽ là để phù hợp đáp ứng với nhu cầu nó phải được ủng hộ. Vậy thì mọi người cảm thấy thế nào khi mà gặp phải một cái trường hợp như vậy, khi mà người ta phân cấp cái đam mê của mình? Các bạn có nghĩ là có thực sự là cái sự phân cấp đam mê đấy là chính đáng, hoặc là các bạn đồng ý? Thực ra là mình ở đây rất là cởi mở về cái việc mà mọi người cảm thấy như thế nào, hay là mọi người nghĩ rằng là đam mê nào cũng như nhau? Em thấy ở đây
nó sẽ phụ thuộc vào cái việc mà nó bắt đầu, cái việc phân cấp đấy nó bắt đầu từ cái việc mà xã hội cần cái gì, và ở đây em muốn nhắc đến capitalism. Tức là tùy theo cái cách xã hội vận hành mà cái nghề nghiệp mà mọi người muốn đang cần là gì. Và có khi vài năm sau đi chẳng hạn, cái xã hội của mình thay đổi, và có thể là các nghề nghiệp khác cần hơn, thì cái đấy thì nó lại thiên về cái triết và chính trị. Bản thân em thì thấy nó, nếu mà nói về con người ấy, thì em thấy các đam mê bằng nhau. Mình có thể có đam mê là sau này mình muốn có một gia đình nhỏ từ sớm, thì em thấy là có những cái bạn mà chỉ có những ước mộng muốn nhỏ nhoi như thế thôi, tức là gọi là cuộc sống bình dị, thì hay bị bảo là tại sao mày không muốn thay đổi thế giới, mày không muốn cố gắng để sau này có nhiều tiền, chẳng hạn như thế. Em thì lại thấy là bạn ấy biết là mình cần điều gì, tức là bạn có thể biết là mình theo đuổi hạnh phúc của cá nhân, hoặc là các bạn có thể biết là một số bạn thì theo đuổi cái thành công trên nghề nghiệp, một số bạn thì có mục tiêu là muốn make impact đối với cả thế giới. Thì em thấy là khi mà các bạn biết được điều gì rồi thì cái việc đam mê nó sẽ bình đẳng, và các bạn sẽ tự biết là mình muốn gì. Tức là em có thể rất là hạnh phúc nếu mà em có một con mèo, một con chó, tức là em đã nhắc lại. Dạ vâng. Thì đối với em thì em thấy là thật ra bản thân em thấy cái việc mà xã hội phân cấp thì không quan trọng, quan trọng là mình mục tiêu của mình là gì. Mình nghĩ là mình cũng đồng quan điểm với cả Lan đấy, bởi vì thật ra là về cái phần về đam mê thì thật ra là mình sẽ nghĩ theo cái cách như thế này, là tại sao các bạn lại đam mê vào một cái điều đấy. Thì tức là tại vì sao? Tại vì các bạn tin vào nó. Mình lấy ví dụ một cái câu chuyện nó cũng chắc là cũng liên quan đến thiên văn và chiêm tinh học đi chẳng hạn, là liên quan, không biết là liên quan hay không, nhưng mà về tên lửa đi chẳng hạn, về Elon Musk đi, mình sẽ lấy ví dụ về cái phần đó. Thì cái thứ nhất là đam mê là khi mà các bạn tin vào một điều gì đấy sẽ xảy ra, và các bạn tin là các bạn có khả năng làm được nó. Và cái thứ hai là khi mà bạn đam mê và bạn muốn làm những cái thứ mà nó rất là khác trong cái xã hội vận hành. Tại vì cái tính chất xã hội vận hành là từ xưa rồi, cái psychology của mình, cái tâm lý của mình là đi theo bầy đàn, và chúng ta sẽ làm những cái thứ gì mà chúng ta được chấp nhận trong một cái xã hội. Tuy nhiên thì nếu mà mình nhận ra là những cái người họ thay đổi thế giới, họ thay đổi môi trường đều là những người làm khác người, và họ có một cái đam mê rất khác. Ví dụ những người thiên văn học, những người chiêm tinh học, hay là Elon Musk, và khi mà họ tin vào nó, họ có một cái niềm đam mê, thì thật ra một cái khác họ phải chấp nhận là họ phải chấp nhận những người khác không nhìn ra được cái họ đang nhìn, và đi phản đối với những cái mà họ đang đi, đến quá trình mà họ sẽ đạt được cái điều đó. Thì cái điều ở đây là thứ nhất là các bạn phải có một cái niềm tin vào cái thứ các bạn đang làm. Cái thứ hai là đam mê là cái của mỗi người, và mình không nên đánh đồng tất cả mọi người nên có một cái quy chuẩn về đam mê chung. Bởi vì biết đâu những cái người có đam mê khác mình, họ chính là những người thay đổi cái môi trường mình đang sống trong tương lai. Chắc là tại vì thời lượng cũng có hạn, nên là mình rất mong là chúng ta có thể cùng câu chuyện về đam mê ở đây, và rất mong là những cái chia sẻ của Brian và Hương Lan sẽ giúp ích cho các bạn đang ở trong cái giai đoạn khi mà không biết rằng là cái điều mình thích và cái điều mình cần phải làm nó có tương thích với nhau hay không. Thì có thể là sẽ không có một câu trả lời cụ thể nào ở đây cả, và các bạn vẫn sẽ phải tự mình đi tìm chính mình thôi. Bởi vì như có một cái tập podcast gần đây mà mình xem của trên Vietcetera và của bác chị nữ và nhà văn, thì bác ấy có nói rằng là mình đừng ngồi im, tức là mình phủ lại cái đại ý của câu nói đó. Có nghĩa là bác ấy nói rằng là mình phải đi tìm mình bên ngoài thôi, chứ mình không thể nào mà ngồi một chỗ mà đi tìm mình ở trong chính mình được. Mình phải đi ra ngoài và mình xem rằng là mình thích gì, mình muốn gì, để biết rằng là mình nên làm gì. Thì để kết thúc cho tập podcast ngày hôm nay, chúng ta sẽ đến phần cuối cùng mà mấy phần trong 2 tập trước khách mời cũng có người cảm thấy gặp khó khăn, nhưng có người cũng khá thoải mái. Thì đấy là phần câu hỏi để bộc lộ được những điểm thú vị của khách mời. Thì chương trình có một câu hỏi đặc biệt, đấy là ý kiến nào của các bạn
mà các bạn nhận được sự trái chiều nhiều nhất, tức là không đồng thuận với ý kiến đó, thì chắc là ở trong tiếng Anh thì sẽ dễ hiểu hơn, đấy là what is your most controversial opinion. Thì không biết là hai khách mời của chúng ta có sẵn sàng chia sẻ controversial opinion đó không? Thì Ok, rồi nhờ anh nhận gạch đá trước này. Rồi thì chắc là mình nghĩ là một cái rất là controversial opinion của mình đi. về bất cứ lĩnh vực gì đó. Mình thực ra mình nghĩ là cái này của mình cũng rất là cross. Nên là bạn nói về đam mê. Thì theo mình đam mê, các bạn cũng nên đam mê những cái thứ nó rất là khác, nó rất là xa vời và các bạn có thể làm được nó, nhưng mà nên đam mê trong khuôn khổ. Mình lấy ví dụ là sao? Tại vì sao Elon Musk làm được những thứ như vậy? Thứ nhất, ông ấy có một cái bộ óc gọi như là rất là đỉnh cao rồi. Thứ hai, gia đình. Thứ ba, education, về phần học vấn, yêu pen rồi đủ các kiểu. Rồi những cái thứ xung quanh, nghĩa là mình phải nhìn, mặc dù mình đam mê những cái thứ để làm cho xã hội tốt hơn, để cho mình tốt hơn, và nên đam mê những thứ như vậy, nhưng mà mình cũng phải nhìn lại vậy thì có những cái cách nào mình đạt được cái đó và mình có đi được đến đó không, mình cũng phải trong khuôn khổ một chút. Thì đấy là ý kiến của mình. Còn ý kiến của em thì em mong là các bạn sẽ không nghe theo em. Là thật ra thì bản thân em không có lập kế hoạch. Em không lập kế hoạch theo tuần, theo tháng hoặc theo năm. Em chỉ nghĩ xem là hôm nay mình cần làm gì nhỉ. Thì cái việc đấy khiến em thoải mái khi mà có những cái cơ hội nó bất chợt đến và em cảm thấy bây giờ mình phải làm cái này. Thì thật ra thì em thấy là mình sẽ thay đổi rất là nhiều. Em không tin là mình sẽ giữ vững fan nếu mà mình làm theo 1 năm 2 năm. Tất nhiên là mình sẽ phải có một cái mục tiêu chung là mình muốn trở thành một con người như thế nào. Nhưng mà đấy là đối với bản thân em thôi. Thì em cảm thấy là em thoải mái với việc không lập kế hoạch dài hạn. Cũng khá thú vị. tại vì là mọi người luôn được dạy là kiểu mình phải có kế hoạch dài hạn, mình phải biết là ngày mai mình làm gì, với cả mình phải lập ra thì mình mới quản lý được thời gian cụ thể. Nhưng mà bản thân mình là người đã trải qua cả hai cái đó thì mình thấy là cũng đúng thật. Nếu như mà mình cứ cả đúng cả sai, đấy là lý do khiến nó thú vị. Đấy là nếu mà mình không lập ra thì mình không biết mình phải làm gì, thì đấy là cái mà dẫn đến bản thân mình luôn có những cái bế tắc. Và một cái thời điểm nào đó, tại vì mình không có kế hoạch làm thì mình sẽ luôn là có quá nhiều việc dồn vào cùng một lúc, hoặc là mình không thấy có việc gì để làm và mình không thấy được cái progress. Nhưng mà nhiều khi vì mình quá nghiêm khắc với bản thân quá chẳng hạn, thì nó cũng lại mặt trái, là nó tạo ra một cái áp lực là mình cứ phải làm bằng đến việc trong một ngày, hoặc là mình cứ phải làm liên tục như thế. Thì mình thấy là sẽ có một lúc nào đấy thì bản thân mình cảm thấy mệt mỏi khi mà mình cứ phải liên tục làm việc như một cái máy như thế. Thì có flexible là tính gọi là tự nhiên quên mất tiếng Việt của nó, nhưng có nghĩa là linh hoạt. Mình vẫn tính cách của mình chắc là sẽ giống Lan một chút, đấy là mình ưu tiên sự linh hoạt. Còn kế hoạch cũng tốt, nhưng mà nó không phải là một cái gì đấy mà cần phải quá nghiêm túc và đấy là cách duy nhất để thành công, thì chắc là không phải. Nhưng mà đồng thời em cũng rất là ngưỡng mộ các bạn lên kế hoạch được theo hàng ngày, tại vì bản thân em không lên được thôi. Đúng rồi, mình là mình hay thích những thứ mà mình không có đấy. Mình nghĩ cái nào cũng nên đi hai chiều. Ví dụ như là về phần mình đi chẳng hạn thì mình cũng không stick tới cái kế hoạch của mình nhiều lắm đâu. Nhưng mà trong cái quá trình mà ví dụ cuộc sống trải qua 21 năm cuộc đời thì mình nhận ra là nên có kế hoạch, nhưng mà nên có kế hoạch vừa đủ. Tại vì nó sẽ cho mình nhìn một cái đích đến, và thay đổi kế hoạch là một điều bình thường, nghĩa là mình vẫn đi tiếp. Và có một cái điều nữa là không nên có kế hoạch là mình phải linh hoạt hơn, là tại vì cuộc sống mình không bao giờ có một cái kế hoạch hoàn hảo. Đó, mình ấn một cái nút và mình sẽ diễn theo kế hoạch đó. Thì ví dụ như mình cũng vẫn là kế hoạch của mình là 5 năm, nhưng mà kế hoạch 1 ngày thì mình không có đâu, và 1 tháng thì cũng không có, cùng lắm thì mình chỉ có 1 năm thôi. Thì mình muốn là mình sẽ như thế nào, và đến bây giờ mình track lại thì thật ra nó cũng không đi theo lắm đâu. Nhưng mà cái cảm giác lập kế hoạch thực ra nó cũng satisfy khá đấy, có một cái đích đến. Cảm giác kiểu
có motion, có nghĩa là mình biết là mình có một cái sự chuẩn bị gì đấy để đạt được điều đó. Thì cảm ơn khách mời của chúng ta rất nhiều và rất mong là mình sẽ có thời gian để ngồi nói chuyện với nhau về những cái chủ đề, có thể là một chủ đề nào đó mới cho các bạn trẻ. Cảm ơn Lan và cảm ơn Brian. Cảm ơn VRC rất nhiều vì đã mời em đến hôm nay. Rất cảm ơn Trang và cũng như là Lan và cũng như là câu lạc bộ VRC đã mời Lan và Brian đến đây để chia sẻ những cái thứ mà maybe là cũng mong là những cái thứ giản dị như này có thể giúp cho các bạn có thêm một cái gì đó. Chắc chắn là các bạn, nếu mà các bạn lắng nghe cái tập này sẽ tìm ra một điều gì đó, có thể là không phải tất cả, nhưng mà các bạn ý sẽ có một vài suy nghĩ để lựa chọn tốt hơn cho mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều.